Xin chào các bạn, khi nhắc đến nước láng giềng phía Bắc của chúng ta, chắc mọi người sẽ nghĩ ngay đến thiên đường của hàng phát. Điều này không cần phải bàn cãi gì nhiều, bởi nó vốn thật hơn chữ thật. Ai cũng biết, Trung Quốc là đất nước nổi tiếng với những sản phẩm đạo nhái và không có bất kỳ thương hiệu nổi tiếng nào có thể thoát được bàn tay photocopy cực kỳ tinh vi của quốc gia đông dân nhất thế giới này. Từ lĩnh vực thời trang, ẩm thực, siêu xe đến cả siêu vũ khí quân sự, không gì là không có anh em song sinh của mình trú tại Trung Quốc. Hãy comment một thương hiệu mà bạn biết đã bị Trung Quốc làm nhái vào bên dưới video nhé. Để rồi chúng ta sẽ khám phá tiếp xem những thương hiệu nổi tiếng nào đã bị Trung Quốc đạo nhái qua video. Thế giới khóc ròng, 8 lần Trung Quốc đạo nhái thương hiệu nổi tiếng, bá đạo nhất thế giới nhé. 8. Xe ô tô Range Rover. Bạn nào mà đam mê xe hộp, chắc đều biết Range Rover là một trong những mẫu xe SUV hạng sang nổi tiếng, được nhiều người yêu thích đến từ hãng Land Rover của Anh. Nó luôn là niềm ao ước của rất nhiều người và luôn lọt top những chiếc xe được nhiều người yêu thích nhất. Có lẽ vì quá yêu thích mẫu xe này nên các nhà sản xuất ô tô Trung Quốc cũng đã cho ra đời những anh em sinh đôi của siêu xe này. Điển hình như chiếc Landwind X7 nhái Range Rover Evoque. Ngoài ra thì chiếc Hung Kentici cũng là mẫu xe nhái theo SUV hạng sang Range Rover chỉ có giá khoảng 569 triệu đồng, trong khi một chiếc Range Rover chính hãng có giá tại Trung Quốc khoảng 4,3 tỷ đồng. Không chỉ Land Rover mà BMW cũng không thoát khỏi số phận bị copy. Cụ thể chiếc BMW Fax BAIC BJ80 có thiết kế và hình dáng chẳng khác mấy chiếc Mercedes-Benz G-Class. Tuy nhiên, ông bà ta có câu đã thật thì không giả, mà đã giả thì không thể nào là thật được. Và tiền nào thì của đó. Những ô tô này tuy rất rẻ so với ô tô chính hãng từ châu Âu, nhưng chất lượng thì gần như bằng không. Và nhiều mẫu photocopy đã từng được bán ở Việt Nam như BAIC BJ40 với mức giá 938 triệu đồng. Chiếc Yoti R9 bản sao hoàn hảo của Porsche Macan thì có giá chỉ khoảng 13.000 đô, hơn 300 triệu đồng. 7. Game PUBG. PUBG là một tựa game thành công kinh điển lịch sử, vậy nên khó mà lọt khỏi mắt xanh của ông hoàng đạo nhái. Cùng số phận với Overwatch, PUBG đã bị đào lại gần như hoàn toàn gameplay và đưa lên hệ máy di động với cái tên Lord of the Jungle, hay còn gọi là luật rừng. Nhìn chung, các tính năng trong game được copy paste từ PUBG và hàng phát thì không thể nào so sánh với thật được, vậy nên nó cũng chẳng được ưa chuộng tại chính quê nhà của mình. Chưa hết đâu nhé, chắc hẳn các bạn yêu game đều biết Free Fire là game mobile nổi tiếng của Trung Quốc, thế nhưng nó cũng là sản phẩm đạo nhái, từng bị PUBG để đơn kiện vì sao chép trắng trợn game bắn súng sinh tồn PUBG Battleground. Và đẳng cấp vẫn là game Horizon Zero. Các bạn có biết vì sao không? Bởi thay vì bình thường người ta copy một game thôi, đằng này nó gom cả ba tựa game đình đám trên thị trường hiện nay là PUBG, Fortnite và Overwatch lại để nhái, thì thôi đỉnh của job là đây chứ đâu. 6. Adidas. Là một trong những thương hiệu thời trang thể thao đình đám của thế giới, Adidas chắc hẳn phải rất đau đầu với những cái tên song sinh bất đắc dĩ đến từ thiên đường phát của Trung Quốc như thế này. Hết Abadis là đến Ayadis, rồi Abidas, Diadas, Adidas, thậm chí cả Adidas. Với logo thiết kế ba que sọ lá đã được biến tấu thành ba que sọ chó thế mới tài. Không chỉ có Adidas, đối thủ Nike cũng phải chịu cảnh tương tự khi có vô số cái tên nhái xuất hiện ở Trung Quốc như Nike, Nire, Kine, Enkie và Hike. Puma hay Converse cũng bị làm giả không thương tiếc, trong khi con báo sư tử huyền thoại của hãng thời trang Puma đã thay đổi phiên bản khác. Nó đã trở thành con mèo vàng trên sản phẩm, còn tên thương hiệu thì biến thành phôm. Hay sự kết hợp bá đạo trên từng hạt gạo giữa Puma và Converse, chắc hẳn sẽ có rất nhiều người phải bối rối khi nhìn thấy thương hiệu này. Chưa hết, đôi giày hao hao Converse với logo gắn quả táo cắn dở. Có lẽ các nhà sản xuất của Trung Quốc đang cố gợi ý rằng Converse và Apple nên có một màn kết hợp với nhau trong tương lai. 5. Áo dài Việt Nam. Không chỉ sao chép hàng loạt các thương hiệu nổi tiếng thế giới ở nhiều lĩnh vực, Trung Quốc còn đạo và tự nhận áo dài, trang phục được xem là quốc phục Việt Nam, thành của họ. Có đáng giọng không chứ? Cụ thể vào tháng 10 2020, trên Instagram cá nhân, nhiếp ảnh gia người Trung Quốc Trần Mạn đăng tải dòng trạng thái về việc mặc sản phẩm do cô thiết kế. Kèm theo bài đăng là những hình ảnh chính cô mặc một bộ váy áo dài tay. Ngay lập tức, cộng đồng mạng Việt Nam đã phản ứng quyết liệt. Nhiều người cho rằng trang phục mà Trần Mạn tự nhận là của mình thực chất chỉ là áo dài Việt Nam cách tân. Đây không phải lần đầu tiên áo dài của Việt Nam được người Trung Quốc sử dụng và gây nhiều tranh cãi.
Tại Miss Earth 2020, thí sinh người Trung Quốc Ziding cũng gây chú ý khi diện mẫu trang phục có nhiều điểm giống áo dài truyền thống của Việt Nam trong phần thi tài này. Ngoài ra, việc một số nhà thiết kế Trung Quốc đạo nhái thiết kế áo dài của Việt Nam và cả nón lá rồi gán trên nó cái mác truyền thống Trung Quốc, khiến cư dân mạng Việt Nam không khỏi bức xúc. Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy comment ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé! 4. Starbucks Coffee. Starbucks là một thương hiệu cà phê nổi tiếng trên thế giới, có trụ sở tại Seattle, Washington, Hoa Kỳ và hiện có mặt ở 64 quốc gia trên thế giới, trong đó có Trung Quốc. Và khi đến với quốc gia đông dân nhất thế giới này, Starbucks Coffee tự dưng có nhiều biến thể một cách kỳ lạ, từ tên gọi cho đến logo thương hiệu. Từ hình ảnh nàng tiên cá đầu đội vương miện biến thành đầu lân với tên gọi Starbucks, hay chỉ còn đảo nguyên cái tên lại thành một thương hiệu mới, Buckstar Coffee. Với hình một cô gái đội mũ trông khá hiện đại, chúng ta có thể tìm thấy một cửa hàng Starbucks Coffee phát hoàn hảo. Starbucks Coffee còn biến thành một loại cà phê mang tên kỳ lạ, Espresso và cả Starbucks. Năm 2006, Starbucks từng giành chiến thắng trong một vụ tranh chấp quyền sở hữu trí tuệ với công ty Trung Quốc Sinbad, tên tiếng Trung của Starbucks. Song đâu vẫn vào đấy, cả phố hàng nhái vẫn mọc lên như nấm ở quốc gia này, bắt chước Starbucks như $1 Coffee, Siyahi Coffee, Lucky Coffee. 3. iPhone. Bạn nào đang sử dụng và yêu thích iPhone thì comment trong phần bình luận cho mình biết nhé. Có thể nói, iPhone là một trong những thương hiệu được sao kê nhiều nhất tại thị trường Trung Quốc. Tài ở chỗ là bất kỳ chiếc iPhone nào được Apple trình làng đều có hàng nhái ở Trung Quốc. Rất nhiều trong số đó thậm chí còn được ra mắt trước sản phẩm của Apple. Để phục vụ nhu cầu khách hàng với tiêu chí rẻ mà đẹp, đó là lý do tại sao hàng nhái Apple Watch Series 7 được bán tại Trung Quốc với giá chỉ hơn triệu đồng. Thời điểm Apple còn chưa giới thiệu, iPhone 13 nhái đã được bán tại Trung Quốc với giá rẻ đến bất ngờ. Tuy nhiên, những sản phẩm Made in Hồ Cẩm Đào này dù có thiết kế bên ngoài giống hệt hàng xịn, nhưng khi mở máy lên, bạn sẽ thấy được biểu tượng trái dứa cắn dở thay vì trái táo khuyết của Apple. Đỉnh cấp đạo nhái của người Trung Quốc còn đáng khâm phục ở chỗ, họ thậm chí nhái luôn cả cửa hàng của Apple. Và nhân viên tại Apple Store phát này, khi được hỏi, vẫn nghĩ rằng họ đang làm việc cho Apple. 2. KFC. Mặc dù thương hiệu gà rán Kentucky đã có mặt ở Trung Quốc, nhưng không vì thế họ không phải là nạn nhân của trò sao chép giả hiệu. Các cửa hàng KFC dởm không những đổi hình ảnh trên nhãn hiệu của công ty xịn, mà còn cố ý thay đổi chữ KFC thành những chữ khác để khiến khách hàng bị nhầm lẫn. Với nhãn hiệu KFC thì các anh chị em sẽ thích hơn chắc, vì nó có avatar đẹp trai hơn ông già KFC. Hay KFD, Kentucky Fried Duck Chang. Phải chăng thương hiệu này bán vịt rán? Nếu bạn nào biết thì hãy comment bên dưới phần bình luận cho mọi người tham khảo nhé. Thậm chí thương hiệu OFC không chỉ khiến hãng đồ ăn KFC giật mình, mà còn khiến Tổng thống Obama chột dạ khi xuất hiện trong logo thương hiệu với khuôn mặt siêu hài hước. Ngay đến sản phẩm đàn ông ai cũng bỏ trong ví, cũng mang những thương hiệu nổi tiếng như Nike, Adidas, thậm chí là gà rán KFC. 1. Tiêm kích F-35. Tiêm kích F-35 chính là niềm tự hào và là nỗi đáng sợ của nước Mỹ đối với các quốc gia trên thế giới về tiềm lực quốc phòng. Và nếu như Mỹ có F-35, tiêm kích tàng hình siêu thanh thì Trung Quốc cũng có FC-31. Chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 của Trung Quốc trông giống hệt F-35 về ngoại hình. Tuy nhiên về nội thất thì hàng Pháp thì không thể nào so sánh được với hàng Âu. Giới chuyên gia quân sự cho rằng FC-31 đối diện với nhiều vấn đề và một trong những điểm yếu lớn nhất là động cơ. Ngoài ra, Trung Quốc còn làm nhái nhiều loại vũ khí thế giới như tiêm kích J7 là bản sao gần như giống hệt mẫu MiG-21 Liên Xô, tiêm kích J11 hay máy bay không người lái giống mẫu MQ-1 Predator của Mỹ. Bởi cái tính hay đi dòm ngó sơ hở của người khác rồi bê nguyên si của người ta về làm của mình nên khiến ai cũng phải dè chừng. Không ít lần, Trung Quốc luôn lăm le những tiêm kích hay thiết bị của Mỹ bị lỗi rơi trên Biển Đông, điển hình như vụ máy bay phản lực F-35 Lightning II của Mỹ rơi xuống Biển Đông. Sau đó các tàu cứu hộ Trung Quốc đã tới vị trí của máy bay bị chìm, khiến Mỹ phải nhanh chóng vớt xác máy bay vì lo ngại công nghệ của tiêm kích thế hệ thứ 5 có thể bị rơi vào tay đối thủ. Bạn ấn tượng với sự đạo nhái thương hiệu nào của Trung Quốc thì hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.